Xin chào các bạn đã đến với video của Top Khám Phá. Nhà tiên tri mù nổi tiếng người Bulgaria Baba Vanga một lần nữa lại khiến cả thế giới sửng sốt về lời tiên tri. Tương lai năm 2020 sẽ là một năm khó khăn với các đại dịch do virus lạ gây ra. Bên cạnh đó, bà còn tiên tri những gì trong năm 2020? Hãy cùng theo dõi video này của Top Khám Phá để tìm hiểu nhé! Baba Vanga sinh năm 1911 tại một vùng ngoại ô hẻo lánh ở thành phố Strumica, phía đông đế quốc Ottoman, nay thuộc Cộng hòa Macedonia. Sau đó bà chuyển đến Bulgaria. Khi bà lên 12 tuổi, một trận bão mạnh càn quét nơi bà ở. Bà bị gió cuốn đi đến một cánh đồng gần đó. Dân làng tìm thấy bà với hai hốc mắt đầy cát bụi. Từ đó bà trở nên mù lòa. Nhưng thay vào đó, bà có thể nhìn thấy được trước tương lai của thế giới. Vanga nói rằng khả năng siêu nhiên của bà có gì đó liên quan đến các sinh vật vô hình, nhưng bà không thể giải thích rõ ràng những sinh vật này từ đâu tới. Bà nói rằng những sinh vật này đã cung cấp cho bà thông tin về mọi người, nhưng bà không thể liên lạc với họ vì khoảng cách ở quá xa. Nhân loại lâu nay đã phải lạnh gáy với sự chính xác của những lời Vanga nói về tương lai. Nhiều người tìm đến bà để xin những lời tiên tri, trong đó có cả trùm phát xít Adolf Hitler. Theo một nghiên cứu, có tới hơn 80% dự đoán của bà Vanga là hoàn toàn chính xác. Bà thường kể một cách tường tận về giấc mơ của mình, trong đó bà nhìn thấy những sự kiện sắp xảy ra. Lời dự đoán nổi tiếng nhất của bà là sự kiện khủng bố tấn công nhằm vào tòa tháp đôi New York ngày 11 tháng 9 năm 2001. Bà Vanga từng thốt lên, kinh khủng, anh em nước Mỹ sẽ ngã xuống sau khi bị những con chim sắt tấn công, sói hú trong bụi rậm, máu thiện lương sẽ đổ. Và thực tế, ngày 11 tháng 9 năm 2011, tòa tháp đôi trung tâm thương mại thế giới bị máy bay của không tặc tấn công và sụp đổ hoàn toàn, gây ra cái chết của hơn 3.000 người. Đến nay, đây vẫn được coi là thảm họa kinh hoàng nhất của thế kỷ 21. Năm 1980, bà Vanga đã đưa ra lời tiên đoán cuối thế kỷ này, vào tháng 8 năm 1999 hoặc năm 2000, Kursk sẽ chìm dưới nước và cả thế giới sẽ than khóc vì nó. Qua một thời gian dài suốt 20 năm, đã không có ai tin vào lời tiên tri này của bà, vì đa phần người ta nghĩ rằng bà đã đề cập tới thành phố Kursk ở Nga, một thành phố nằm sâu trong khu vực đất liền. Nhưng thực chất, Kursk mà bà nhắc đến là tên của một tàu ngầm. Khi tai nạn tàu ngầm này xảy ra, mọi người khắp thế giới thực sự đã rất xót thương và đau buồn về những người đã thiệt mạng trên con tàu. Bà Vanga cũng đã từng tiên đoán rằng Tổng thống thứ 44 của Mỹ sẽ là một người da màu, Mỹ gốc Phi. Đúng như tiên đoán của bà, Tổng thống Barack Obama đã đắc cử vào năm 2009. Bên cạnh đó, bà từng dự đoán chính xác về các sự kiện gây chấn động thế giới như sự trỗi dậy của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS, sóng thần năm 2004, Anh rời Liên minh châu Âu EU, đại dịch Ebola. Bà Vanga còn có khả năng giao tiếp với những người đã chết cách đây hàng trăm năm. Thậm chí, theo bà tiết lộ, người ngoài hành tinh vẫn đang sống trên trái đất từ hàng trăm năm rồi. Họ đến từ những hành tinh mà ở đó dùng thứ ngôn ngữ van phim. Vào đầu năm 2020 này, lời tiên tri của bà Vanga một lần nữa lại chính xác khi nói về tương lai năm 2020 sẽ là một năm khó khăn với các đại dịch do virus lạ gây ra, cướp đi sinh mệnh của rất nhiều người. Nhưng nhân loại sẽ tìm ra một loại vaccine có thể chống lại virus đó. Quả nhiên, nhóm nghiên cứu tại Hồng Kông hiện đã tìm ra vaccine chống lại virus corona và đang tiến hành thử nghiệm. Nhà tiên tri lưu ý thời gian này mang tính định mệnh và bước ngoặt đối với toàn nhân loại. Bà cũng tin rằng hầu hết trẻ em sinh ra năm 2020 lớn lên sẽ trở thành các thiên tài. Vanga còn dự đoán vào năm 2020, loài người cuối cùng sẽ chinh phục được không gian, có lẽ thậm chí sẽ khám phá ra một hành tinh mới mà con người sẽ sớm di cư đến. Trong 6 tháng đầu năm 2020, theo dự đoán của Vanga, một cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu sẽ bắt đầu trên thế giới. Cụ thể, đồng tiền sẽ mất đi giá trị của nó. Vanga dự đoán sẽ có hỗn loạn và bất ổn trên thế giới, đến nỗi tiền không còn đóng vai trò quan trọng. Nhân loại sẽ bị phân vân, bối rối bởi các vấn đề khác. Vấn đề toàn cầu, thiết lập hòa bình ở Trung Đông phải được giải quyết theo dự đoán bằng nhân vật số 8. Vanga nói khi số 8 ký kết, hòa bình sẽ đến trong 1000 năm và tôi hy vọng điều này sẽ xảy ra sớm thôi. Số 8 này là ai hiện vẫn còn là một bí ẩn.
Châu Âu sẽ bị chấn động bởi các thảm họa xã hội liên quan đến sự đụng độ của các nền văn hóa khác nhau và dòng người di cư. Nếu tin theo lời của nhà tiên tri, tại Ukraine vào năm 2020 sẽ diễn ra những sự kiện rất nghiêm trọng. Và vào cuối năm nay, bà nói về mối quan hệ ấm lên giữa Kiev và Moscow. Theo lời nhà tiên tri, hoạt động tích cực của mặt trời sẽ gây ra thảm họa thiên nhiên. Nga sẽ chờ đợi một mùa hè khô cạn, thiên nhiên gây ra những thảm họa nghiêm trọng cho Đài Loan và các quốc gia lân cận. Vanga dự đoán sẽ có một số trận động đất ở khu vực châu Á này. Bà liên kết sự xuất hiện của động đất với hoạt động mạnh mẽ của con người, do đó tính toàn vẹn của địa hình sẽ bắt đầu bị phá hủy nhanh hơn. Châu Phi cũng sẽ gặp rắc rối, dịch bệnh lớn cướp đi số lượng lớn mạng sống của con người. Nhân loại sẽ tìm kiếm một loại vaccine chống lại căn bệnh khủng khiếp trong suốt cả năm. Bệnh phổ biến nhất trên trái đất sẽ là ung thư da. Nguyên nhân gây ra bởi sự bùng phát thường xuyên hơn ở trên mặt trời. Băng ở Bắc Cực sẽ gây ra không ít lo ngại vì nguy cơ thảm họa môi trường sẽ khiến chúng tan chảy nhanh hơn. Hầu hết các dự đoán cho năm 2020 khá là bi thảm và kịch tính. Thật đáng tiếc khi thừa nhận rằng bà Vanga trước đây hiếm khi mắc lỗi trong dự đoán của mình. Tuy nhiên chúng ta sẽ hy vọng rằng ngay cả khi tất cả những lời tiên tri trở thành sự thật thì chúng sẽ diễn ra với sự mất mát ít nhất cho nhân loại. Vẫn còn rất nhiều điều thú vị đang chờ đón các bạn ở những video tiếp theo của Top Khám Phá. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!